Sự xuất hiện của những phát minh trong lĩnh vực khoa học và công nghệ được lịch sử ghi nhận như những cuộc cách mạng, giúp cho cuộc sống con người bước sang những trang mới, tạo nên những nền móng đầu tiên cho kỷ nguyên văn minh và hiện đại ngày nay. Trong đó, có những phát minh đã làm thay đổi cuộc sống của chúng ta, nhưng có một sự thật thú vị là không phải bất cứ phát minh nào được tạo ra cũng đúng với mục đích ban đầu của chúng. Có những huyền thoại sau đây chắc chắn sẽ khiến bạn cảm thấy vừa quen thuộc lại vừa lạ lẫm, vì không ngờ chúng đã được tạo ra trong những hoàn cảnh có một không hai như vậy. Xin mời các bạn theo dõi câu chuyện của ngày hôm nay, câu chuyện về 10 phát minh tình cờ nhưng bất ngờ đã làm thay đổi thế giới. Sống tại thành phố Atlanta vào những năm 1880, dược sĩ John Steve Pemberton kinh doanh một loại siro được làm từ rượu và tinh dầu chiết xuất từ cây cola. Với mục đích sáng chế ra một loại nước thuốc bình dân chống đau đầu mệt mỏi, Pemberton đã mày mò thử nghiệm và pha chế ra một loại siro có màu đen như cà phê. Chỉ cần một thìa siro pha với một cốc nước lạnh là có ngay một thứ nước giải khác có thể làm bớt nhức đầu, tăng sảng khoái. Công thức pha chế Coca-Cola được hoàn thiện cách rất là tình cờ. Một nhân viên bán bar, Jacob Pharmacy, đã nhầm lẫn khi pha siro Coca-Cola với nước soda thay vì nước lọc bình thường như đúng công thức của Pemberton. Nhưng kỳ diệu thay, không nước cola bị pha ra rất ngon miệng và làm sảng khoái khác thường. Coca-Cola khi đó mới thực sự trở thành nước giải khát có thể phục vụ được số đông người tiêu dùng và phát triển thành một thương hiệu toàn cầu như hiện nay. LSD lần đầu tiên được tổng hợp vào ngày 16 tháng 11 năm 1938 bởi nhà hóa học người Thụy Sĩ Albert Hofmann tại phòng thí nghiệm Sandoz ở Basel, Thụy Sĩ, như một phần của chương trình nghiên cứu lớn tìm kiếm các dẫn sức của các ergot alkaloid hữu ích về mặt y tế. Các đặc tính ảo giác của LSD được phát hiện nên năm sau đó khi chính Hofmann vô tình không phải một lượng hóa chất không xác định. Phòng thí nghiệm Sandoz đã giới thiệu LSD như một loại thuốc tâm thần vào năm 1947 và bán nó như dạng thuốc chữa tâm thần, ca ngợi nó như một phương thuốc cho mọi thứ từ tâm thần phân liệt đến hành vi tội phạm, đồi trụy, tình dục và nghiện rượu. Và sau đó ai cũng biết kết quả, Hofmann đã vô tình khởi đầu cho một thời kỳ lan tỏa rộng khắp của loại ma túy này và trở thành một mặt hàng thường xuyên của thế giới ngầm. Thật buồn cười là tại thời điểm đó, Alexander Fleming đang tìm kiếm một phương thuốc chữa bách bệnh trên đời. Tuy nhiên, cho đến khi ông nhận ra nghiên cứu trên là vô ích, thì một bước ngoặt cuộc đời mới sẽ đến với ông. Tại năm 1928, Fleming nhận thấy một đĩa cấy vi khuẩn trong phòng thí nghiệm mà ông đã bỏ đi không dùng đến. Ông xuất hiện một lệnh nóng khả năng phân rã toàn bộ vi khuẩn bên trong nó. Khi được cấy ghép và nuôi dưỡng ở một môi trường riêng, ông khám phá ra một nhân tố kháng sinh bên trong, penicillin, có thể dùng để điều trị rất nhiều loại bệnh lây lan cũng như viêm nhiễm. Thành quả thu được là tỷ lệ tử vong của loại bệnh trên giảm đáng kể, chỉ bằng 1/20 so với thời điểm 1900. Đây có phải là thần dược hay không? Với Fleming thì không. Dù thấy được tiềm năng của nó, nhưng Fleming không phải là nhà hóa học nên ông không thể tách được các hoạt chất kháng khuẩn của penicillin và không thể giữ nó hoạt động đủ lâu để có thể dùng trên cơ thể người. Vào năm 1929, Fleming viết một báo cáo về các kết quả của mình nhưng không được cộng đồng khoa học quan tâm. Tối ngày 8 tháng 11 năm 1895, Wilhelm Röntgen đang kiểm tra xem liệu tia cathode, tia âm cực có thể xuyên qua kính hay không, thì bất ngờ nhận thấy một ánh sáng phát ra từ một tấm màn hình huỳnh quang được phủ hóa chất gần đó. Ông gọi những tia tạo ra ánh sáng này là tia vì bản chất chưa rõ của chúng. Với đầu óc nhạy bén, đầy kinh nghiệm của một nhà vật lý học, việc này đã lôi cuốn ông và 49 ngày sau đó ông liên tục ở lì trong phòng thí nghiệm. Những nghiên cứu tiếp theo ngày càng chỉ ra rằng ông đã tạo ra một tia bức xạ mới có khả năng xuyên qua hầu hết mọi vật thể, kể cả da thịt con người. Nhờ thế, ông đã tìm ra tính chất của thứ tia bí mật mà ông đã đặt tên là tia và mang lại cho ông giải Nobel vật lý đầu tiên vào năm 1901. Nhà giải kim thực người Đức Heinrich Renn đã tình cờ phát hiện ra phosphor vào những năm 1669, trong khi thực hiện thí nghiệm câu cạn nước tiểu để biến những thứ kim loại không quý thành vàng. Trong thí nghiệm của mình, ông đã dùng hơn 1.000 lít nước tiểu, dự trữ chúng trong nhiều ngày cho đến khi phát ra mùi khó chịu. Sau đó, ông cho đun sôi chỗ nước tiểu ở nhiệt độ cao, biến nó thành một hỗn hợp với hy vọng tạo ra chất có thể biến kim loại thường thành vàng. Mặc dù Renn không thể hoàn thành mục tiêu ban đầu của mình, song cuối cùng ông đã khiến cho giới khoa học phải bất ngờ vì khám phá ra một chất cặn màu lục có thể phát ra ánh sáng rực rỡ trong bóng tối, thứ mà chúng ta vẫn thường gọi là phosphor, nguyên tố thứ 15 trong bảng tuần hoàn hóa học. Vào năm 1936, Gerhard Schroeder và nhóm của ông đã khám phá ra một loại chất độc thần kinh mới ở Đức, trong khi được giao nhiệm vụ phát triển và nghiên cứu chuyên sâu với hy vọng chấm dứt nạn đói trên thế giới. Sau 2 năm nghiên cứu chuyên sâu, một hợp chất hữu cơ có độc tính cực mạnh ra đời và được đặt tên là tabun. Tabun độc đến nỗi trong một lần bất cẩn làm rơi một giọt xuống ghế phòng thí nghiệm. Schroeder và các đồng nghiệp của ông ngay lập tức cảm thấy chóng mặt, co rút đồng tử, khó thở và mất khả năng nghe nhìn tạm thời. Làm việc cho A.G. Farben trong một phòng thí nghiệm tại Leverkusen với nhiệm vụ tạo ra loại thuốc trừ sâu mới, Schroeder đã tình cờ phát hiện ra một hợp chất không màu vô cùng độc được cho là có tác dụng cực kỳ hiệu quả trong việc tiêu diệt côn trùng. Tuy nhiên, sau một thời gian phát hiện, nhóm nghiên cứu của Schroeder đã nhận thấy độc tính quá lớn của tabun, bởi chỉ cần một giọt của chất này rò rỉ ra ngoài cũng gây ảnh hưởng xấu đến con người.
Trong Thế chiến thứ hai, Đức Quốc xã đã triệu tập Strader về tập trung nghiên cứu mục đích phát triển và sản xuất Polonium, một loại vũ khí hóa học. Quinine là một hợp chất chống sốt rét có nguồn gốc từ vỏ cây. Các nhà truyền giáo dòng tên tại Nam Mỹ đã sử dụng quinine để điều trị sốt rét ngay từ những năm 1600. Nhưng theo một số dẫn chứng lịch sử kể lại, họ đã học hỏi kinh nghiệm từ người Andean bản địa. Câu chuyện liên quan đến một người đàn ông Andean bị lạc trong rừng và mắc sốt rét. Do cảm thấy quá khát, anh ta đã uống nước trong một vũng nước dưới gốc cây quinquina. Vị đắng của nước khiến anh lo sợ rằng mình đã uống một thứ gì đó sẽ làm bệnh nặng hơn, nhưng điều ngược lại đã xảy ra. Sau khi tình trạng sốt giảm xuống, anh ta có thể tìm đường về nhà và chia sẻ lo cây chữa bệnh này cho người khác. Vào năm 1957, hai kỹ sư người Thụy Sĩ là Alfred Fielding và Max Joven đã cố gắng tạo ra một loại giấy dán tường với thiết kế nổi bật hơn loại giấy dán có sẵn. Bằng cách dán hai lớp màng với nhau, họ đã thành công khi tạo ra một loại giấy dán tường mới có bề mặt ráp và trông khá đặc biệt, nhưng rốt cuộc chẳng ai chịu mua chúng. Mãi đến năm 1959, một nhân viên marketing đã nảy ra ý tưởng sử dụng loại giấy dán tường mà Alfred và Max tạo ra để làm lớp đệm bảo vệ máy tính, qua đó giúp chúng không bị va đập, đổ vỡ khi di chuyển đến tay khách hàng. Ngày nay, loại giấy dán này được biết đến với tên gọi xốp hơi bong bóng, được sử dụng rất rộng rãi trong nhiều ngành nghề công nghiệp như thực phẩm, xây dựng, y tế, thời trang. Lò vi sóng được một kỹ sư tên là Percy Spencer phát minh vào năm 1945. Khi đang nghiên cứu chiếc radar, thì Spencer phát hiện miếng sô-cô-la trong túi áo mình mềm dần và tan chảy trong túi áo. Thấy kỳ lạ, nên ông đã xem xét và phát hiện ra những lúc mình đến gần chiếc radar thì hiện tượng như vậy lại xảy ra. Qua tìm hiểu, ông biết rằng những tia sóng ngắn phát ra từ chiếc radar đã tác dụng vào miếng sô-cô-la và tạo ra nhiệt, khiến miếng sô-cô-la tan chảy dần. Là một người nhạy bén, Spencer suy nghĩ, nếu miếng sô-cô-la tan chảy thì chắc chắn những món ăn khác cũng có thể sử dụng cách tương tự để làm nóng và chín thực phẩm. Chỉ trong vòng 2 năm, ông đã tạo ra chiếc lò vi sóng đầu tiên trên thế giới và được tặng bằng sáng chế trong công cuộc giúp đỡ công việc nấu ăn của các gia đình. Vào những năm 1990, các nhà nghiên cứu tại công ty dược phẩm Pfizer đã nghiên cứu một loại thuốc mới để điều trị chứng cao huyết áp và đau thắt ở ngực. Loại thuốc này tên là Sildenafil và họ đã thử nghiệm cho các tình nguyện viên nam. Thật không may, sản phẩm rất ít tác dụng với chứng đau thắt ngực. Thay vào đó, các bệnh nhân đã báo cáo một tác dụng phụ gây chú ý. Dương vật của họ cương cứng ít nhất từ 30 đến 60 phút sau khi dùng thuốc. Pfizer đã không mất thời gian để nhận ra tiềm năng to lớn của loại thuốc này và nhanh chóng được cấp bằng sáng chế vào năm 1996. Đến nay, sản phẩm đã được sử dụng trong điều trị chứng rối loạn cương dương cho hơn 30 triệu nam giới, chỉ tính riêng ở Mỹ. Dù được ra đời trong nhiều hoàn cảnh khác nhau và cũng không đúng với mục đích ban đầu, nhưng không thể phủ nhận, các phát minh ở trên đã góp phần không nhỏ trong việc thay đổi cuộc sống của con người. Các bạn thấy trong các trường hợp nêu trên, phát minh nào là nổi bật nhất? Hay còn biết phát minh nào ra đời trong hoàn cảnh đặc biệt hơn? Hãy comment bên dưới cho mình biết nha. Cảm ơn các bạn đã theo dõi câu chuyện của mình. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại ở video sau.